Xin chào các bạn, hiện nay mình đang thử test máy trên dòng test bắn máy tôn trên dòng máy khoan pin DeWatt. Các bạn nhìn đây, anh đang bắn cả cái khung tôn đấy. Okay. Hello, xin chào tất cả các anh em. Xin cảm ơn những anh em đã đồng hành em trong suốt thời gian vừa qua. Thì hôm nay em lại cập nhật những cái mẫu mới, những cái sản phẩm mới về cho anh em với các cái dòng khoan pin và đổ mẫu mã đa chủng loại. Để đi vào chi tiết, hôm nay thì giới thiệu cho tất cả các anh em dòng sản phẩm mới mang thương hiệu DeWatt 26V, và con này nó có kèm phụ kiện anh em nhé. Như anh em đã thấy đấy ạ, phụ kiện của nó gồm có tất cả các chi tiết các đầu mở ốc, đầu mở ốc từ 14 giờ xuống anh em nhé, với cả một đoạn tua vít này cho anh em làm này, để các cái đầu mũi khoan này, các đầu mũi khoan. Máy thì xin giới thiệu với anh em, đây là dòng DeWatt ạ. Mã của nó là 26V anh em nhé. Và phụ kiện của nó gồm là những phụ kiện như anh em mình đã nhìn thấy trên video này. Và của nó có hai pin, một pin theo máy và một pin dự phòng, và một sạc của nó anh em nhé. Đây, con máy này thì cũng giống kết cấu và thông số kỹ thuật thì nó hơi khác thôi, còn đâu thì tất cả các cấu trúc của nó thì vẫn giống như các cái dòng máy khoan pin. Cũng có đảo chiều này, điều tốc này, điều tốc rất êm ạ. Và cái này có đai đeo nhé, đai đeo cho anh em làm việc trên cao này. Khi mà anh em làm việc trên cao thì đút nó vào trong cổ tay này, mình cầm, mình bắn biết chẳng may mà tuột tay rơi xuống thì nó sẽ giữ lại cho mình nhé, để đảm bảo tránh trường hợp máy làm việc ở trên cao rơi xuống. Con này thì rất phù hợp cho những anh em nào làm bắn mái tôn hoặc là sửa chữa dụng cụ trong gia đình, rất phù hợp. Đấy, pin của nó chuẩn 5 cell nhé anh em nhé. Em đã tháo pin của nó ra rồi. Đây pin của nó đây ạ, chuẩn 5 cell, 5 quả pin, 5 quả pin ạ. Với thiết kế của nó rất vị trí là chắc chắn và cố định. Và đây là cái bảng mạch sạc của nó nhé, và bảng mạch đường truyền tải lực pin lên máy nhé. Pin này được là cung cấp sử dụng pin này, sử dụng pin 1300A và pin 3,7V, cho dung lượng anh em sử dụng kéo dài có thể lên đến kịch đại tầm 4 đến 5 giờ đồng hồ cho anh em làm việc liên tục nhé. Và sau đây em sẽ test cho anh em xem. Con này thì có hai điều tốc này, con này có chậm này, anh em đẩy về đây thì là chậm nhé, em đẩy về số 1 thì là nhanh nhé. Nhanh này, con này có đèn nét báo cho anh em này, đèn nét báo ban đêm nha anh em nhé. Giá bán tại thị trường con này đang rất là đẹp, 750.000, 750.000 cho anh em nhé. Bộ sản phẩm DeWatt rất phù hợp cho anh em bắn vít, làm mái, làm các cái công trình phải làm việc trên cao. Con này rất gọn nhẹ và tiện lợi, và có đủ phụ kiện cho anh em dùng nhé. Phụ kiện như anh em mình đã thấy, một máy, hai pin và một sạc kèm theo phụ kiện trọn gói. Sau đây em sẽ test cho anh em xem nhé. Con này sử dụng đầu mang danh 10 ly anh em nhé. Đầu này thì anh em có thể dùng tay xoáy được.
lắp các mũi vít vào, anh em có thể dùng tay xoáy được, không cần thiết là phải dùng vâng. Rồi em sẽ test cho anh em nhé. Con này thì có 3 chế độ này, em vừa để chế độ búa cho nên là không khoan được. Nếu mà anh em khoan ấy, thì để chế độ khoan có búa này nhá, thì lực đấm nó sẽ mạnh hơn này. Và điều chỉnh tốc độ lên tầm độ 8-9 tốc độ đi, tốc độ trượt của nó đấy. Khi mà đã đến cái điểm khó nhất của cái con vít thì nó sẽ tạo ra lực búa để nó ép con vít xuống cho nó chặt. Vâng, rất nhanh ạ. Chưa đầy phút mà em đã bắn được gần chục con vít rồi nhé anh em nhé. Sau đây em sẽ thay ra. Khi mà anh em thay đầu ấy, thì không cần phải sử dụng máy đâu. Anh em cầm vào cái trục ở giữa này, anh em xoáy đầu trên lên ra là rút được. Cũng thế nhé, thì lắp vào nhé. Thì anh em lắp vào. Xoáy căng cái trục ở đầu này trên, anh em giữ đầu dưới và xoáy đầu trên vào nhé. Ok ạ. Khi mà anh em không dùng nữa nhé, xoáy ra rất đơn giản. Vâng, xin giới thiệu cho anh em nhé, bộ sản phẩm, chọn bộ sản phẩm anh em có là một thân máy này, 2 pin và phụ kiện kèm theo, rất tiện lợi cho anh em dùng. Nếu anh em nào có quan tâm xin hãy liên hệ với em. Con này thì cầm rất vừa tay nhé, nó không quá nặng mà cũng không quá nhẹ. Sau đây em sẽ cân cho anh em xem. Em sẽ cân cho anh em xem nhé. Em cân cả máy cả pin nào, nó là 1,2 kg, cả máy cả pin 1,2 kg. Nếu mà bỏ pin ra thì nó chỉ còn 9 nặng thôi. Đấy, rất phù hợp cho anh em nào hay phải sử dụng, hay phải bắn vít tôn, làm việc trên cao thì con này nó quá hợp lý. Cái thứ nhất, nó không quá nhẹ và nó không quá nặng, cầm rất vừa tay cho anh em, không cảm thấy cảm giác mỏi anh em nhé. Đây là anh em có một thân máy 2 pin và phụ kiện kèm theo. Nếu anh em nào quan tâm muốn sở hữu bộ sản phẩm, xin hãy liên hệ với em. Hàng nhà em thì có đổ nhá, rất nhiều, để cung cấp cho tất cả các anh em từ trong tỉnh đến ngoài tỉnh. Vâng, xin chào tất cả các anh em và hẹn gặp lại.
anh em ở những cái video clip tiếp theo. Vâng, xin chào tất cả các anh em nhé.